là cơ hội quý báu để chúng ta cùng nhau khám phá những tiến bộ mới nhất trong lĩnh vực nội nha. Từ kỹ thuật bảo tồn đến phương pháp tái sinh, cũng như ứng dụng công nghệ CBCT đầu tiên trong điều trị nội nha. Bác sĩ KJ lên sân khấu và bắt đầu với phần trình bày đầu tiên, vai trò của CBCT trong chẩn đoán và lập kế hoạch điều trị nội nha.